Em yêu tên này sách Birkin. Em yêu tay cái Richard Mille. Em yêu nghe nhạc hay là phải talking. Em yêu thích cầm vô lăng của Rare. Chân em Dior, tuồng nạm đá. Hiếm đối với score shopping không cần nhìn ra. Thà nào mà giỏi, em mua là việc trai và cũng thích thì em bỏ. Thích chơi TikTok và selfie. Em thích tập gym và nuông healthy. Không thích nấu nướng, không thích dọn dẹp. Em thích ra đường ăn ngon mặc đẹp. Sao em đi spa, rồi em đi club. Chiều làm được ca, để đêm ra nằm shop. Trang sức lấp lánh như đèn pha. Em làm ra sự xích như bên đẹp. Sao em đi spa, rồi em đi